Xin chào, hôm nay mình muốn giới thiệu đến các bạn 4 cái thuật ngữ rất là quan trọng trong ngành kế toán và cả trong, ERP. Nếu mà các bạn muốn theo đuổi ngành ERP thì các bạn cũng phải có kiến thức về kế toán, nếu không là các bạn sẽ không thể nào biết cách set up, cái module finance trong hệ thống ERP. Thì 4 cái thuật ngữ đó là Chart of Account, Trial Balance, Income Statement và Balance Sheet. Ờm, các bạn thấy trên màn hình nó là một cái chart of accounts. Thì tất cả thông tin từ bây giờ mình giới thiệu trong các cái video về kế toán là sẽ bằng tiếng Anh thôi, tại vì mình muốn hướng dẫn các bạn về kế toán quốc tế, chứ không phải kế toán Việt Nam nha. Kế toán quốc tế thì nó sẽ theo các cái cái chuẩn mực quốc tế gọi là International Accounting Standard và International Financial Reporting Standards. Thì, mục đích của các cái video này là để giúp các bạn làm việc, về ERP và kế toán trong môi trường là các công ty quốc tế và các cái tập đoàn đa quốc gia, nên mình sẽ không đi vào kế toán Việt Nam. À, và những cái thông tin này là chỉ giúp bạn làm việc được thôi nha, chứ không phải là để đi thi gì đâu, tại vì mình sẽ không đi vào phần lý thuyết. Thì hãy bắt đầu bằng thuật ngữ Chart of Accounts. Chart of Accounts như các bạn thấy ở trên màn hình, nó là một cái danh sách của các cái account này nó gọi là nếu mà nói rõ hơn một chút về tiếng Anh thì nó là financial accounts. Thì vì khi mà bạn nhìn vào account thì cái chữ account nó có nghĩa là tài khoản thì nó rất là chung chung, đúng hông? Cái chart of accounts khi mà mình nghe cái term là chart of accounts thì nó sẽ gồm là danh sách những cái financial account. Thì nó sẽ có các cái mã, mỗi cái account nó sẽ có một cái mã và tên. Mã thì thường thường sẽ không được trùng, mà tên thì có thể trùng, tại vì tên thì nó sẽ không có một cái, cái restriction nào hết. Và sau đó là chúng ta thường sẽ thấy là các cái, phân loại các cái account của chúng ta, thì như trong ví dụ của mình là chúng ta thấy là mình có ví dụ cho 4 cái, phân loại theo cấp bậc nha, cấp cao nhất, cấp 1, cấp 2, cấp 3. Thì trong cái chart of account là các bạn đã thấy có xuất hiện hai cái thuật ngữ khác mà mình muốn giới thiệu hôm nay là balance sheet và income statement here. Thì trong một cái chart of account nó sẽ gồm tất cả các account mà được phân loại chính, cấp bậc đầu tiên mình muốn phân loại ở đây đó là balance sheet và income statement. Sau đó là các cái cấp bậc khác như các bạn thấy, nếu mà mình đi balance sheet thì mình sẽ có asset là tài sản. Và tiếp theo mình có liabilities là các cái khoản nợ. Rồi các cái cấp bậc tiếp theo là mình có non-current asset là tài sản dài hạn và current asset tài sản, ngắn hạn. Thì đó, nó được phân loại theo cấp bậc như vậy. Và nếu mà chúng ta có nhu cầu phân loại theo nhiều cấp bậc hơn thì chúng ta có thể thêm vào. Cuối cùng các bạn thấy ở đây mình có một cái cột kêu là mapping to, thông tư 200. Thì cái thông tư 200 này ra nó là cái bảng hệ thống tài khoản theo thông tư 200 của Việt Nam chúng ta, thì nó cũng là một cái chart of account mà được dùng để dùng cho mục đích báo cáo thuế ở Việt Nam. Thì các bạn thấy nó cũng rất là, tương tự cái kia, nó cũng sẽ có các cái tài khoản sẽ có các cái mã số tương ứng và tên. Các bạn thấy là cái bảng hệ thống tài khoản ở Việt Nam thì nó bắt đầu bằng tài sản ngắn hạn, nhưng mà trong cái ví dụ của mình ở đây các bạn thấy thì nó là bắt đầu từ tài khoản dài hạn. Thì cái việc này nó không quan trọng nha, ờ, mình dùng cái ví dụ này là vì rất nhiều công ty ở châu Âu dùng cái chart of account như thế này và họ thường bắt đầu bằng những cái non-current asset và non-current liability trước, rồi họ để mấy cái current sau. Theo, International Accounting Standard IAS số 1 á,
thì họ không bắt buộc chúng ta là phải để non-current hay là current trước hay sau, cái đó là quyền của chúng ta, nhưng cái này mình nghĩ là do thói quen của các công ty châu Âu thôi, thì họ sẽ dùng để non-current trước. Đó, thì quay lại cái cột mapping này, các bạn thấy là các tập đoàn quốc tế, đa quốc gia thì họ sẽ có một cái chart of account dùng trong nội bộ, như là cái ví dụ mình đang cho các bạn xem đây. Thì cái chart of account nội bộ này khi mà đến cuối năm họ muốn chuyển những cái thông tin tài chính để ra được cái báo cáo thuế của họ, thì họ bắt đầu phải map, cái từ dùng ở đây là map có nghĩa là, không biết tiếng Việt gọi là cái gì, nhưng mà để cho biết ví dụ như cái tài khoản mà tương ứng ở trong kế toán Việt Nam mình nó là cái gì so với cái tài khoản nội bộ của họ. Đây, để mình zoom lại một tí, các bạn thấy. Ví dụ như cái tài khoản nội bộ mã số 11100 là, à, nhà đất ha, tài sản là đất, thì cái tài khoản mà tương ứng bên thông tư 200 nó là 2131. Thì khi mà chúng ta làm như vậy á, thì chúng ta biết là, ví dụ như cái số, giá trị tài sản đất đai mà công ty đang sở hữu là 2 tỷ đi, thì trong hệ thống nội bộ nó là cái tài khoản số này, nhưng mà khi mà chúng ta muốn báo cáo thuế á, thì cái 2 tỷ đó nó phải vào cái tài khoản 2131 thay vì 1110000 này. Thì cái công việc này nó chỉ là phục vụ cái công tác báo cáo thuế cuối năm thôi, nên mình cũng, mình có làm một số ví dụ ở đây thôi chứ mình không có làm mapping cho hết tất cả các tài khoản ở dưới đây. Thì nếu mà các bạn đã thấy mục đích lâu dài của mình là làm về báo kế toán quốc tế thì chúng ta không cần nhớ cái này, cái này chỉ là chúng ta có một cái bảng làm mapping như thế này, rồi cuối năm chúng ta dùng một cái hàm để mà chúng ta làm trên Excel thì chúng ta dùng VLOOKUP, chúng ta tìm ra thôi, không cần phải nhớ luôn. Đây là hệ thống tài khoản ha. Mình có 2 ví dụ về chart of account thì các bạn thấy là cái chart of account của mình nó hơi khác so với cái thông tư 200. Các bạn thấy là cái chart of account theo thông tư 200 á, thì nó có cấp bậc như thế này, nó có ví dụ như cái tài khoản này là tiền mặt thì nó dạng là tài khoản mẹ, thì cái tài khoản mẹ này nó sẽ có 3 cái tài khoản con, đúng không? Còn cái chart of account của mình ở đây thì nó lại không có cái kiểu là cấp bậc tài khoản mẹ và tài khoản con, mà mình lại phân theo cái dạng là categories như thế này. Thì nếu mà mình làm ra một cái chart of account nó tương tự như cái thông tư 200 của Việt Nam mình thì nhìn nó sẽ như thế này. Ví dụ như mình sẽ có một cái tài khoản mẹ tên là non-current asset. Rồi dưới đó mình có, một cái level thấp hơn nữa là property, plant and equipment. Rồi dưới nữa lại là một cái level khác nữa, rồi mới đến cái tài sản đầu tiên mà mình muốn làm đó là về, tài sản là đất đai. Thì đây là ví dụ như hai cái tài khoản này nó sẽ tương ứng với cái này của mình ở bên đây. Thì các bạn thấy đó là lý do tại sao ở đây bên đây mình có nhiều cái level để mà phân loại cái tài khoản của mình hơn. Ở đây mình chỉ cần phân loại nó là balance sheet hay là income statement thôi. Tại vì những cái phân loại nó đã được tạo ra thành một cái tài khoản mẹ rồi. Trong những cái video tiếp theo các bạn thấy là mình sẽ dùng cái chart of account này. Lý do tại sao? Tại vì khi mà chúng ta làm kế toán ở trên Excel đó, thì khi mà chúng ta có số liệu thì chúng ta phải tổng hợp số liệu lại. Thì khi mà chúng ta có cái phân loại như thế này đó, thì chúng ta sẽ tổng hợp số liệu, mình sẽ tổng hợp số liệu rất là nhanh chóng dùng cái chức năng là pivot table ở trên Excel. Thì khi mà đến, giải thích về cái income statement, balance sheet mình sẽ cho các bạn thấy liền. Chức năng của pivot table như thế này và tại sao mình dùng cái chart of account này, không có tài khoản mẹ và tài khoản con ha, nó tất cả đây là chỉ là tài khoản con thôi. Đó là chart of account. Tiếp theo, mình sẽ nói đến trial balance. Trial balance, tiếng Việt mình gọi là bảng cân đối thử. Thì theo như mình
mới biết gần đây thì mình thấy là ở Việt Nam các cái công ty mà không có sử dụng hệ thống ERP á, họ không có biết cái thuật ngữ trial balance là cái gì. Tại vì cái thuật ngữ này thực ra nó kế toán quốc tế là họ biết hết á, nhưng mà không biết, ở Việt Nam mình thì người ta dùng một cái hình như là bảng kêu là bảng cân đối phát sinh hay gì đó, chứ họ không có dùng cái từ gọi là trial balance. Nhưng mà đã nói về kế toán quốc tế thì chúng ta nên hiểu cái từ này nha. Thì cái trial balance như các bạn thấy ở đây nó rất là giống cái chart of account của mình, đúng không? Nếu mà mình show ra hết tất cả các cái cột nè, thì thật ra mấy cái cột đầu tiên này các bạn thấy nè, nó chính là cái chart of account đó. Nhưng mà sự khác biệt của cái trial balance là gì? Trial balance bắt đầu có số liệu. Quay lại cái chart of account các bạn thấy là chart of account nó chỉ là một danh sách các cái tài khoản thôi, nó không hề có một số liệu nào hết nha. Còn trial balance thì chúng ta thấy là bắt đầu chúng ta có số liệu nè. Các cái cột này. Thì ví dụ như đây là số dư, các cái số liệu cho cuối năm 2022. Đây là số liệu cho cuối năm 2023 chẳng hạn. Và chúng ta thấy là không phải cái tài khoản nào cũng có số liệu. Thì mình đang trình bày ở đây theo dạng là cái full trial balance. Có nghĩa là không phải công ty chúng ta có số liệu cho tất cả các tài khoản này đâu. Nếu ví dụ như trong chart of account chúng ta có nhà đất, có nhà, có đất nè, có nhà nè, mà nhập vào công ty chúng ta chưa mua nhà, chưa mua đất thì cái số liệu nó sẽ là zero. Còn không ở đây. Thì ở đây mình cho một cái ví dụ là công ty này mới thành lập vào năm 2022 nên số liệu còn rất là ít. Nhưng mà những năm sau đó thì bắt đầu chúng ta sẽ có thêm số liệu. Ví dụ như năm đầu tiên là chúng ta thấy là cái tài khoản này nó chưa có số liệu nè. Nhưng mà đến năm 2023 thì nó lại có số liệu. Khi mà công ty bắt đầu hoạt động thì chúng ta sẽ có thêm số liệu vào ha. Thì cái việc mà chúng ta nhìn vào một cái trial balance đầy đủ như thế này á, tài khoản có số liệu, tài khoản không có số liệu thì nó là bình thường. Thì chúng ta có thể dùng chức năng để filter ra. Nếu mà chúng ta chỉ muốn nhìn vào những cái tài khoản mà nó có số liệu thôi thì chúng ta sẽ dùng cái chức năng lọc, là chúng ta sẽ lọc ra những cái tài khoản nào mà có số liệu thôi để chúng ta nhìn. Thì theo bản chất chúng ta thấy trial balance với chart of account rất là giống nhau, trừ mấy cái cột số liệu này rồi. Mình thấy mấy bạn sinh viên kế toán mới ra trường rất là hay lộn hai cái thuật ngữ này, chart of account với trial balance. Tại vì mới nhìn thì thấy chúng nó khá là giống nhau. Và điểm đặc biệt của cái trial balance là cái cuối cùng ở đây. Khi mà chúng ta nhìn vào kế toán truyền thống á, thì chúng ta sẽ thấy là trial balance là thường được trình bày theo dạng là có hai cột, nó có một cái cột số âm và một cột số dương, debit với credit đó. Nhưng mà mình trình bày cái trial balance ở đây theo dạng mà chúng ta sẽ thấy ở trên hệ thống ERP đó nha. Thường trên hệ thống ERP nó sẽ trình bày như thế này, là cả số âm và số dương nó nằm trên một cột. Thì theo nguyên lý kế toán, hai cái cột mà debit với credit lúc nào cũng phải bằng nhau, không được khác biệt. Thì khi mà chúng ta trình bày nó thành một cột như thế này á, thì khi mà chúng ta kiểm tra cuối cùng á, tổng của tất cả các balance là nó phải bằng zero. Có nghĩa là debit bằng credit là cộng với trừ là bằng nhau, cộng lại thì nó bằng zero, số 0 như thế này. Thì nhớ là khi mà chúng ta nhìn vào trial balance lúc nào cũng phải có một cái dòng cuối cùng để kiểm tra như thế này. Có trường hợp đặc biệt là khi mà chúng ta mới làm kế toán đi, chắc chắn cuối năm hay là cuối một cái kỳ kế toán, chúng ta nhìn vào cái trial balance của chúng ta nó sẽ không bằng zero. Chúng ta phải đi tìm lỗi đó. Thì cái dòng này nó rất là quan trọng đối với trial balance. Chúng ta thấy là ở đây ví dụ như mình dùng một cái formula là sum, đúng không? Mình sum tất cả các balance lại là zero. Các bạn thấy là cái trial balance của mình nó đang chuẩn, nó đang đúng, nó không có bị sai gì hết. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ đi tiếp theo về income statement và balance sheet, và mình sẽ giải thích thêm là tại sao mình dùng cái chart of account dạng có phân loại như thế này.
thay vì là chart of account mà dạng, parent and child như thế này. Thì khi mà chúng ta có những cái phân loại như thế này thì chúng ta có thể sử dụng được cái chức năng pivot table trong Excel. Ví dụ như các bạn thấy nè, mình dùng ở đây ha, từ cái trial balance thì cái level đầu tiên của mình là balance sheet với lại income statement nè. Thì và mình có số liệu ở đây, đúng không? Thì khi mà mình muốn có một cái báo cáo về income statement thôi, thì mình chỉ cần chạy chức năng pivot table nè, và mình lựa các cái level mình muốn. Trước hết là bộ lọc của mình là mình chỉ lựa level 1 là income statement thì mình sẽ có một cái báo cáo nhìn nó như thế này. Thì đây là cái income statement. Thì trong tiếng Việt mình gọi là báo cáo kết quả hoạt động kinh doanh. Thì nó có cái gì trong đây? Khi mà chúng ta nhìn theo đây là những cái level thấp hơn nè. Ví dụ như, có revenue, có doanh thu nè, có các cái chi phí trực tiếp, rồi có các cái chi phí hoạt động khác. À, và đây các bạn thấy là dùng chức năng pivot table chứ mình không có phải cộng trừ nhân chia gì bằng công thức cả. Thì đây, theo cái thuật ngữ xưa gọi là income statement, nhưng mà theo, IAS 1 mới được sửa đổi lại thì cái báo cáo này được gọi là Statement of Comprehensive Income nha. Để mình cho các bạn xem cái reference này. Nếu mà các bạn muốn tìm hiểu về kế toán quốc tế thì mình có cái trang web này mình thường hay dùng để mà mình tra cứu. Thì trang web này nó do Deloitte phát triển và nó đã được tóm tắt lại rồi nên nó cũng rất là dễ hiểu và rất là tiện cho việc tra cứu tại vì nó ngắn gọn hơn. Thì như các bạn thấy nè, IAS lúc trước nó gọi cái income statement, đây là tên cũ nhưng mà tên mới thì nó gọi là Statement of Comprehensive Income này. Trước kia cái balance sheet đây, bây giờ đổi tên thành Statement of Financial Position. Hôm nay mình sẽ không đi sâu quá vào cái IAS 1 này ha. Nhưng mà chúng ta biết là những cái tên gọi này nó từ đâu ra đó. Rồi đó là cái income statement. Chúng ta thấy cái tổng của các cái số liệu mà trong income statement của chúng ta nó sẽ là, lãi hay lỗ, các cái khoản lãi hay lỗ của, công ty. Thì chúng ta thấy là ở đây mình có 2 cột, đúng hông? Một cột là kết quả hoạt động của năm 2022, một cột là kết quả hoạt động của năm 2023. Thì khi mà chúng ta nhìn vào đây thì chúng ta thấy là đây là lỗ nha, từ từ mình sẽ giải thích thêm về cách đọc cái số liệu này. Thì chúng ta thấy là 2 năm rồi công ty đều lỗ, thì cái ví dụ mình đưa ra là công ty này mới đi vào hoạt động thôi, thì lỗ là chắc chắn rồi. Ở đây mình có một cái ghi chú là cái số liệu này á, nó sẽ được chuyển qua bên balance sheet nha. Bây giờ chúng ta thấy là nó sẽ chạy qua balance sheet như thế nào. Đây là cái balance sheet của mình cũng được tạo bởi pivot table, các bạn thấy ở đây nha. Và mình cũng có level nè, ví dụ như mình có asset nè, non-current nè, current nè, liability cũng vậy. Và các bạn thấy là cái grand total của cái balance sheet của mình là cũng bằng zero, bằng không luôn. Nên nó hoạt động theo cái nguyên lý chung của cái trial balance ở đây. Các bạn thấy là khi mà mình tổng sum tất cả các số liệu trong cái trial balance lại nó cũng zero. Balance sheet cũng vậy, khi mà mình tổng hợp tất cả các số liệu lại thì nó cũng bằng zero. Có một cái dòng mà mình highlight màu vàng ở đây là cái số liệu này các bạn thấy là cái khoản lỗ 60 và 376 này của 2 năm á, là nó được chuyển từ cái income statement qua nè, thấy không? Đây nè, nó sẽ được chuyển qua cái dòng này của cái balance sheet. Cái nguyên lý này thì nó hơi khó hiểu, thì sau này khi mà chúng ta bắt đầu, à, biết, hiểu được hết những cái khoản khác rồi mình sẽ đi đến cái phần này sau ha. Nhưng mà mình chỉ cần biết cái điều quan trọng nhất bây giờ là khi mà chúng ta nhìn vào một cái balance sheet tổng của tất cả các số liệu
thì nó phải bằng không. Hoặc là khi mà chúng ta trình bày balance sheet mà dạng hai cột cũng vậy, debit với credit á, số số âm và số dương, hay là số có và số nợ theo tiếng Việt á, thì hai cái cột này lúc nào nó cũng phải bằng nhau. Khi mà chúng ta trình bày nó theo dạng một cột, thì khi mà chúng ta tổng hợp tất cả các số liệu lại thì nó phải bằng zero như thế này. Rồi, nhìn kỹ lại một lần nha. Chart of account chỉ là một danh sách tất cả các cái tài khoản tài chính. Trial balance là cái chart of account của chúng ta, nhưng mà nó có cái số liệu đi kèm trong mỗi cái account. Income statement nó chỉ là một nửa của chart of account hay là một nửa của cái trial balance, và nó tập hợp các cái tài khoản về kết quả hoạt động kinh doanh là doanh thu và chi phí. Còn balance sheet thì nó là một nửa của trial balance và tổng hợp tất cả các tài khoản về tài sản, các cái khoản nợ và vốn sở hữu của công ty. Đây. Rồi. Trong những cái video tiếp theo chúng ta sẽ được tìm hiểu thêm về cách làm sao chúng ta có được những cái số liệu như thế này nhé. Hy vọng là các bạn đã hiểu được những cái ngữ này để chúng ta tiếp tục cái video sau. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Xin chào.